Vâng. Bên kia
Nó mới có kali. Cho cái bé vào 25. Chửa. Nào. Mất. Mèo có chửa. Cái gì? Chua. Ăn cái cao đây. Bao nhiêu nhỉ? 20.000 là mấy cân mấy? Gì đây em ơi? Cái này đến quạt nào? Xanh chín được mua được. Đúng rồi. Loại này về làm gì đấy? Chọn đây chưa? Nào, ngon nhỉ? Có xanh này có chín đấy. Dạ. Tiền thôi. Cho 3 cân đi. Anh đi này, ca cao bà ơi. Của anh 90.000 đấy. Đi về nhá. Nó uống à? Ca cao bà. 15 nghìn anh rồi. Nó uống đắt là đắt. Đâu uống bữa anh nha. Ở đấy phải 8 nghìn. Trời ơi. Bà ăn 8 nghìn nhá. Trời ơi, biết 8 nghìn cả. Mình rất khổ lắm. Đại mấy cả. Cái này có. Đi sao về à? Ôi cháu mấy quả cây cao à?
mẫu một thì hàng giá là lấy tiền nghiệp đang mình đang ơi vậy hai cân chùa cho chùa hết tiền
vào đây rửa tay không? Bà cho ăn bánh này. Bà cho mấy con tuna nữa nhá. Con đi ra cho nó ăn nữa. Ra rửa tay đi. Đấy, chấm đã. Cắn vào. Rồi, đúng rồi. Được chưa? Đừng. Cơ cầm. Ừ, cái đấy cầm. Ừ, đi về nhá.